Người đàn ông này chỉ vì muốn báo thù đám dân làng từng ức hiếp hắn mà ôm theo một đứa trẻ sơ sinh đã chi ét tới bãi tha ma, đào lên thi thể một thai phụ chi ét muốn luyện thành tà vận mẹ con nghịch thiên, giết chị dâu Ni Tư ngay trên giường sinh khiến một xác hai mạng. Đám người trong làng lại luôn miệng nói là tổ tiên hồi quy, không bằng luân thường đạo lý, cứng rắn chia cắt ngươi và đứa trẻ mỗi người một nơi. Hôm nay là đêm hoàn hồn của ngươi, lại đúng dịp quỷ tiết, ta Trương Đại Bảo liều mình đào lên đứa con đáng thương của ngươi, đưa trả lại cho chị dâu. Vừa lúc người đàn ông của ngươi đang nói, quan tài trước mặt hắn đột nhiên bị một cú va chạm cực mạnh hất tung. Một thi thể nữ nhân cũng ngay lúc này đau đớn ngồi bật dậy từ trong quan tài. Ngay sau đó vang lên một tiếng tru thảm của nữ nhân, tiếng khóc vang vọng giữa mưa gió. Chị dâu, chị đã có được đứa trẻ, sau 7749 ngày ắt sẽ hóa thành mẫu tử thi xác. Có thù thì báo thù, Đại Bảo ta sẽ lập quan cho ngươi. Ngươi hãy an tâm tu dưỡng. Sau 10 phút tu luyện, Trương Đại Bảo nhìn đống mồ bị mình khôi phục hoàn hảo, lúc này mới hài lòng sai người xuống núi. 1 tháng sau, thôn Trương gia đình tộc trưởng họ Trương là Trương Đại Công đang giữ lửa tháng 8. Đây vốn là thời điểm nóng nhất trong năm, nhưng lúc này lại có một đứa trẻ 5-6 tuổi, toàn thân quần kín áo dày nhiều lớp, vẫn bị lạnh đến tím tái môi, run rẩy không ngừng, trong miệng không ngừng kêu gào sát độc thật lợi hại. Đạo trưởng, cháu trai của tôi còn cứu được không? Thứ sát độc này vốn từ người chi ết oan khí tích tụ cực sâu. Oan khí cùng sát độc xâm nhập vào cơ thể, mới tạo thành cục diện cháu người tất chi ết. Nhà ngươi có kẻ thù gì không? Kẻ thù ư? Ta là tổ trưởng thôn Trương gia, là mấy chục năm rồi. Đắc tội người khác thì có, nhưng nói đến kẻ thù thì thật sự không nhớ ra. Ngươi hãy nghĩ kỹ lại, đây không phải thù oán bình thường, mà là mối thâm thù muốn giết cả nhà ngươi. Thật sự không có, xin đạo trưởng khai ân cứu lấy cháu trai nhà tôi. Nhà tôi 3 đời đơn truyền, chỉ có một đứa độc đinh này. Người hãy đứng lên trước đã. Chuyện này tuy khó giải quyết, nhưng đã để bần đạo gặp phải, thì tuyệt đối sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Thứ sát độc này chính là oán khí của người chi ết oan cực sâu. Chủ nhân của nó tất là kẻ bị hại thảm liệt. Người hãy suy nghĩ cho thật kỹ. Nửa năm gần đây ở khu vực này có ai chi ết oan không? Có, 1 tháng trước, trong làng chúng tôi có một người đàn bà chi ết vì khó sinh khi sinh con, một xác 2 mạng, cũng xem như là chi ết oan. Nói thừa, cô ta chi ết vào ngày nào thì tôi nhớ không rõ lắm, hình như. À đúng rồi, tôi nhớ là đúng ngày đầu thất của cô ta, vừa hay trùng với rằm tháng 7 quỷ tiết. Mau mau dẫn ta tới trước mộ xem thử. Khương Đại Đông không dám chậm trễ, dẫn Thanh Vân Tử lên núi. Sau 1 khắc đồng hồ thì tới trước mộ Trương của phụ. Thanh Vân Tử dùng chính cương khí của mình dò xét nấm mộ xong, sắc mặt không khỏi trầm xuống. Ngôi mộ này có vấn đề, sao bên trong lại có 2 luồng sát khí? Trong đó còn có một luồng của trẻ con, đè ép không nổi, mau mở quan tài tuyệt mệnh này. Cái này, không ổn đâu, mộ đoạn tử tuyệt hậu, chuyện này nếu để dân làng biết được, em là khó mà ăn nói, không mở ra đời ác sát này thành hình, thì cả làng các người đều chi ét sạch. Nghiêm trọng vậy sao? Nhận ra sự việc cực kỳ hệ trọng, Trương Đại Công vội vàng chạy xuống núi, gọi mấy thanh niên cùng tới nghĩa địa. Không chần chừ liền động tay đào mộ. Theo sự nỗ lực của mọi người, chẳng bao lâu đã đào ra một cố quan tài tỏa ra sát khí nồng đậm, chỉ cách một tấm ván quan tài, mà sát khí vẫn mạnh mẽ thẩm thấu ra ngoài. Xem ra người bên trong của thật tà môn không nhẹ. Vừa nói, Thanh Vân Tử đột nhiên đưa tay đẩy nắp quan tài một cái. Nắp quan tài nặng mấy chục cân, lập tức bị ông nhấc bổng lên, ném sang một bên. Trương Đại Công cùng mấy thanh niên lúc này tò mò thò đầu nhìn vào, nhưng chỉ liếc mắt một cái đã khiến họ tại chỗ kinh hô trời ơi. Người chi ét vậy mà không thối rữa, còn mọc cả tóc mai. Ánh mắt Thanh Vân Tử sắc như điện, quét qua thi thể nữ nhân. Khi ánh mắt dừng lại trên cái bụng căng phồng của nàng, sắc mặt lập tức đại biến, quay đầu trừng mắt nhìn Trương Đại Công. Mẹ kiếp, đây mà là khó sinh à? Rõ ràng là vì oán khí lúc chi ét quá hung. Chúng tôi đã tìm thấy pháp nói mẹ con phải chôn tách ra, nếu không thì sẽ xảy ra chuyện ma quái. Cho nên chúng tôi đem đứa trẻ chôn ở bãi tha ma phía tây núi. Người đó nói cũng không sai, mẹ con chi ét vì khó sinh không được tụ lại với nhau, để tránh hình thành mẫu tử ác sát. Vậy còn thi thể này thì sao? 7749 ngày đã trôi qua, mẫu tử ác sát đã không còn là tà vật tầm thường, mà kia lại đang ở ngay trong bụng hắn. Chuyện này sao có thể? Chúng ta rõ ràng đã tách họ ra rồi mà. Rõ ràng là có kẻ đã mang anh thai tới đây, khiến 2 mẹ con hợp táng. Ông già à, kẻ mà nhà ông đắc tội không hề đơn giản. Vậy phải làm sao đây? Đạo trưởng, xin ngài nhất định phải cứu chúng tôi. Hôm nay mở quan đã kinh động thì xác, nhất định phải xử lý sạch sẽ trước khi trời tối, nếu không hậu hoạn vô cùng. Mau đi chuẩn bị xăng và củi gỗ, còn cả chu sa nữa, càng nhanh càng tốt.
tôi đi sắp xếp ngay. Nói xong Trương Đại Công nhanh chóng chạy xuống núi. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, ngay khi mặt trời sắp lặn. Trương Đại Công lúc này mới dẫn theo mấy người ôm củi, vội vã quay trở lại. Việc gấp không thể chậm trễ, mau chất củi gỗ và chu sa xung quanh quan tài. Thanh Vân Tử ra lệnh cho mấy thanh niên gan dạ tiến lên, chất củi quanh bốn phía quan tài. Còn bản thân ông thì châm lửa đốt một lá phù rồi ném lên. Thế nhưng nửa canh giờ trôi qua, quan tài đã cháy thành một đống gỗ vụn. Còn thi thể nữ nhân bên trong thì dung mạo không đổi, ngay cả y phục cũng không bị cháy. Nhiệt chướng, ta đã siêu độ cho các ngươi mà mẹ con các ngươi vẫn không biết hối cải. Lại dám chống lại thần uy tiên gia, hôm nay ta sẽ khiến các ngươi hồn phi phách tán. Vừa dứt lời, Thanh Vân Tử rút một kiếm lao người tới. Một kiếm đâm thẳng vào thân thể nữ thi, lập tức khiến toàn thân nó co giật dữ dội. Thế nhưng quỷ dị ở chỗ, hai tay nữ thi lại siết chặt thân kiếm, khiến ông không sao rút ra được. Đúng lúc Thanh Vân Tử còn đang nghi hoặc, bụng của nữ thi đột nhiên bắt đầu nhúc nhích. Chỉ trong chớp mắt, một đứa nhỏ răng nành sắc nhọn liền chui ra, lao thẳng về phía đám người vây xem. Yêu nghiệt, dám làm hại thôn dân. Thanh Vân Tử lập tức bỏ qua nữ thi, vội vàng rút ra phù lục trấn áp âm sát. Ngay khoảnh khắc phù lục chạm tới, thân thể đứa nhỏ lập tức bốc lên một luồng hắc khí, gào lên một tiếng rồi chui vào trong cỏ cây, biến mất không dấu vết. Hừ, Dương Đông kích Tây, quả là tính toán giỏi. Lão phu nhất định sẽ khiến ngươi hình thần câu diệt. Lời vừa dứt, Thanh Vân Tử một tay bắt quyết, miệng lẩm nhẩm niệm chú. Nhật Lạc Sát Minh Thiên Địa Đạo Khai, càn khôn vô cực, đạo pháp vô biên. Hô, theo âm tiết cuối cùng rơi xuống, thanh mộc kiếm cắm trên thi thể nữ nhân lập tức bộc phát ra một luồng năng lượng, trực tiếp trần nó thành tro bụi. Đạo trưởng, còn đứa quỷ hài kia thì sao? Là ta sơ suất rồi. Nữ thi ngay từ đầu đã ông quyết tâm tất chi ết, chuyển toàn bộ sát khí trong cơ thể sang cho âm sát, cho nên phù lục không thể diệt được nó. Để nó chạy thoát, vậy nó có quay lại hại người không? Nó đã bị phù lục làm trọng thương, trong vòng 3 đến 5 năm sẽ không ra ngoài hại người. Vậy sau 3 đến 5 năm thì sao? Đến lúc đó nếu nó xuất hiện, các người hãy liên hệ lại với ta. Vậy cháu trai của ta thì sao? Nó bây giờ vẫn còn hôn mê bất tỉnh, thì sát toán khí trên người đứa trẻ đó trong thời gian ngắn khó mà trừ sạch, cần phải điều dưỡng liên tục suốt 1 năm. Có vài loại dược thảo chỉ trên núi Huyền Thanh mới có, những nơi khác rất khó tìm. Vừa hay thằng bé này lại có tư chất tu đạo, ta muốn mang nó về Huyền Thanh Sơn thu làm đệ tử, truyền dạy Huyền Thiên đạo pháp. Các ngươi thấy thế nào? Nghe vậy Trương Đại Công cùng cả nhà nhìn nhau không nói. Trương Thiểu Dương là độc đinh trong nhà, tất nhiên là không nỡ để nó rời đi. Nhưng so với điều đó, quan trọng hơn dĩ nhiên là giữ được mạng sống cho đứa trẻ. Thoáng chốc 15 năm đã trôi qua. Hội Kê Quận, huyện Huyền Thanh Sơn, một thanh niên hơn 20 tuổi, bước chân nhẹ nhàng đi trên con đường lên núi. Sư phụ, con về rồi. Nhiệm vụ hoàn thành rồi, chỉ là chuyện nhỏ thôi. Vừa nói xong, Trương Thiệu Dương móc từ trong túi ra mấy tờ phù giấy, đắc ý lắc lư trước mặt. Thanh Vân Tử nhận lấy phù giấy, dùng chân khí cảm ứng thử một chút, liền phát hiện trên mỗi tờ phù giấy đều phong ấn 3 oán linh trên 100 năm. Tạm coi như hoàn thành nhiệm vụ. Lần này xuống núi có thu hoạch gì? Thu hoạch thì quen được mấy cô gái xinh đẹp, xin được số điện thoại, hôm nào hẹn họ lên núi xem tướng. Đồ vô dụng, tiểu tử ngươi tuy bản sự không lớn, nhưng tuổi cũng không còn nhỏ. Đã đến lúc hành tẩu thiên hạ, trừ yêu diệt ma. Cho dù cứu người là quy củ của Huyền Thanh Tông chúng ta, nhưng với cá nhân người cũng cần tích lũy âm đức. Người lập tức xuống núi đi. Sư phụ đừng đuổi con đi, con không nỡ rời xa người mà. Đã như vậy thì 3 năm sau hãy nói tiếp. Không sư phụ, tuy con không nỡ rời xa người, nhưng người cũng đã nói rồi, mới nhập thế gian, cứu người vốn là truyền thống quy củ của Huyền Thanh Tông ta, không thể phá bỏ được. Đệ tử lấy thiên hạ làm trọng trách, đành nén đau mà đi vậy hừ. Ta từng cứu mạng hiệu trưởng Đại học Thạch Thành. Mấy hôm trước ta đã tìm ông ta, chuẩn bị xong toàn bộ hồ sơ cho ngươi rồi. Ngươi với thân phận sinh viên trao đổi sang đó học. Bên đó còn có một sư huynh ngoại môn của ngươi, con người rất chất phác, có việc gì cần cứ việc tìm hắn. Sư phụ con cũng hơn 20 rồi, bây giờ mới vào đại học có hợp không? Ngươi là sinh viên trao đổi, vào thẳng năm tư, tự do lắm. Không thích thì thôi cũng được, nhưng trong đại học thì nhiều cô gái xinh lắm. Con đi. Đa tạ sư phụ thành toàn, đệ tử nhất định tranh thủ thời gian tán gái, cố gắng sớm ngày dắt về cho người một nàng dâu đảm đang, để phụng dưỡng lão nhân gia người. Toàn lời nói nhảm. À đúng rồi, năm xưa chạm dừng chân đầu tiên khi sư huynh ngươi xuống núi cũng là Thạch Thành. Sau khi xuống núi ngươi tiện thể dò la tung tích của hắn. Một khi phát hiện ra hắn,
phải nghĩ cách bắt hắn về cho ta. Lão tử muốn nhốt hắn cả đời. Sư phụ, nhiệm vụ này hay để người tự đi thì hơn. Đại sư huynh đạo pháp cao cường, con đánh không lại đâu. Huống hồ trong tay hắn còn có Thái Ất Phù Thần. Con thì chẳng có gì cả. Thái Ất Phù Thần thì có gì ghê gớm. Ta ban cho người Thất Tinh Long Tuyển Kiếm. Trong vòng 5 năm ngươi phải bắt hắn về cho ta. Nếu không ta sẽ cùng lúc trục xuất cả ngươi khỏi sư môn. Nhìn thấy sư phụ lấy ra Thất Tinh Long Tuyển Kiếm, Trương Thiểu Dương lập tức mừng rỡ như điên. Thất Tinh Long Tuyển Kiếm là chí bảo đệ nhất của Huyền Thanh Tông, thậm chí toàn bộ đạo môn. Còn nó trong tay thì hắn chẳng khác nào cá gặp nước. Đi tới đâu cũng tha hồ phô trương tới đó. Còn chuyện ước định 5 năm, để sau hắn tính vậy. Được rồi, những gì cần dặn dò đều đã dặn xong. Sau này ngươi tự mình thay 6 sư hành tẩu thiên hạ. Không có việc gì thì đừng tìm ta, có việc gì thì càng đừng tìm ta. Vi sư cũng đến lúc hưởng thanh nhàn rồi. Chập tối tại Đại học Khoa học Kỹ thuật Thạch Thành. Sau khi Trương Thiểu Dương làm xong mọi thủ tục, liền trực tiếp đến ký túc xá. Thế nhưng vừa bước vào cửa, anh liền ngửi thấy một mùi khí tức nồng nặc. Lại còn thấy một tên mập đầy khí khái đang bước về phía anh. Ta xuống núi lịch luyện, vừa tới ký túc xá, đã thấy một người cùng phòng ấn đường tối đen đi tới về phía ta. Ta liền mở thiên nhãn quan sát. Bàng hoàng phát hiện trên người hắn đầy quỷ thủ, ác quỷ đòi mạng. Tên này đã chọc phải đại họa rồi. Anh em là người mới đến đúng không? Giới thiệu một chút. Tôi tên là Mã Minh Lượng, biệt danh là Tiểu Mã. Cậu ấy tên Trần Vũ. Còn có một người tên Lý Đô, nhưng cậu ta không hay về. Chào anh, tôi tên Trương Thiệu Dương. Tôi thấy ấn đường anh phát hắc. Gần đây có phải đã gặp chuyện gì không? Sao cậu biết? Tối hôm kia, tôi đi đường tắt về trường thì đi ngang một nghĩa địa. Lúc đó tôi nghe thấy có một người phụ nữ đang cười. Quay đầu nhìn lại thì chẳng thấy một ai. Dạ tôi sợ đến mức co cẳng chạy, nhưng chạy thế nào cũng không thoát khỏi nghĩa địa đó. Mai đến trời sáng tôi mới trốn ra được. Hơn nữa mấy ngày nay cứ liên tục gặp ác mộng, trong mơ đều là cùng một nữ quỷ. Cậu thảm hại đến mức này rồi sao? Em gái cậu à? Này Tiểu Trương. Tôi nói đều là sự thật đó. Đừng có không tin. Mới quen nhau có mấy tiếng, hắn đã mặc kệ phản đối của người ta, đặt cho anh ta cả đống biệt danh. Thế này đi, tối nay anh dẫn tôi đến chỗ đó xem thử. Sao hả? Chỗ đó anh đến tìm chị S à? Không phải tìm chị S, tôi chỉ muốn nói về con nữ quỷ đó. Anh tưởng mình là đại sư bắt quỷ à? Rất rõ ràng là tôi chính là... Ha ha đồng. Học cậu xem phim Lâm Chánh Anh nhiều quá rồi à? Tôi nói này Tiểu Trương, cậu khoác lác trước mặt con gái thì còn được, chứ với anh em bọn tôi thì đừng lừa nữa. Không lừa đâu, anh dẫn tôi đi là được. Tôi đảm bảo anh sẽ không có chuyện gì. Đừng có để tôi vừa nhặt được một mạng lại mất luôn. Chỗ đó có đánh chị S tôi cũng không quay lại đâu. Đúng là không thấy quan tài thì chưa rời lệ. Thôi vậy thì ta cứ đợi đến nửa đêm tự tay bắt con nữ quỷ đó, xem bọn họ còn nói được gì nữa. Ây ra không xong rồi. Mấy ngày nay toàn thân mềm nhũn. Trời vừa tối là chỉ muốn ngủ. Tôi ngủ trước đây, tên này rõ ràng là sát khí nhập thể, nên mới toàn thân vô lực. Nếu không xử lý sớm muộn cũng mất mạng. Tiểu Mã thân thể suy nhược, nằm xuống chưa bao lâu đã ngủ thiếp đi. Nhưng Tiểu ca lại không ngủ. Anh khẳng định tà túy kia đêm này nhất định sẽ lại đến. Vì thế anh lặng lẽ nằm trên giường. Cho chưa đến 1 tiếng, một luồng gió lạnh mang theo âm khí nồng đậm đột nhiên thổi vào từ cửa sổ. Ngay sau đó có một bóng đen bay đến trước giường Tiểu Mã, giang ra 10 ngón tay dài nhọn đến mức quái dị. Đang chuẩn bị ra tay, Tiểu ca đột nhiên bật dậy, rút ra một tấm phù chú ném tới, lập tức định cứng bóng đen tại chỗ. Ngoan ngoan đứng yên đi. Nữ quỷ đương nhiên không cam lòng, nhưng thân thể đã bị phù lực khống chế. Đến lúc này mới hiểu mình đã gặp cao nhân. Cao nhân tha mạng, ta có nỗi oan khuất. Tiểu ca không để ý tới nữ quỷ, trực tiếp đi đến trước giường Tiểu Mã, tát cho cậu ta một cái vào mặt. Đau đớn Tiểu Mã vừa định nổi cáu, đột nhiên nhìn thấy trước giường đứng một bóng người, lập tức hét quái một tiếng. Từ đâu ra mỹ nữ vậy? Tiểu Trương, đây là ký túc xá nam sinh, cậu không được làm bừa đâu. Tiểu ca không nói gì, trực tiếp giữ lấy vai nữ quỷ, bắt đối mặt với Tiểu Mã. Ngay khoảnh khắc nhìn rõ bộ dạng nữ quỷ, Tiểu Mã lập tức tè ra quần. Ngay sau đó phát ra một tràng tiếng thét thảm thiết. Chẳng phải cậu muốn tiếp đãi người ta tử tế sao? Giờ người ta đã ở đây rồi, cậu nhất định đừng có sợ. Không Tiểu Trương, tôi tin bản lĩnh của cậu rồi. Cậu mau thu phục đi. Tôi sợ lắm. Chút được cơn ác khí xong Tiểu ca cũng không muốn dọa cậu ta đến phát bệnh, bèn không trêu chọc nữa, giơ tay xé bỏ phù chú trên mặt nữ quỷ, quát lớn một tiếng, mau biến về dáng vẻ bình thường của ngươi. Nghe thấy lời này, nữ quỷ sai người một vòng, lập tức biến thành một thiếu nữ trẻ trung xinh đẹp.
Cảnh tượng này càng khiến Tiểu Mã sững sờ. Đa tạ đại pháp sư, ta cho ngươi một cơ hội nói ra sự thật. Nếu có nửa lời gian dối, ta lập tức cho ngươi hồn phi phách tán. Tôi tên là Phương Điệp, là sinh viên học viện ngoại ngữ. Vài năm trước khi đi đêm ngang qua ngôi mộ hoang đó, tôi bị một nữ quỷ trăm năm hại chi ết. Hắn thấy tôi ngoan ngoãn nghe lời, liền uy hiếp bắt tôi giúp hắn tu luyện, nếu không sẽ giết cả gia đình tôi. Xin cao nhân cứu tôi với. Thì ra là vậy. Xem ra con nữ quỷ trăm năm mà hắn nhắc tới chính là kẻ đã vây khốn Tiểu Mã, không giết cậu ta ngay tại chỗ, chỉ là để từ từ hút dương khí của cậu ta mà thôi. Xét thấy người bị ép buộc, ta không làm khó ngươi. Giờ ta đưa ngươi xuống âm ty, để phán quan xử lý tội lưu lại nhân gian của ngươi. Cảm tạ đại sư. Cảm tạ đại sư, cầm tấm trần tình phù này mau chóng đến âm ty báo danh. Không được chần chừ. Vâng vâng vâng, cảm ơn đại sư. Phương Điệp lập tức hóa thành một làn khói xanh, bám vào linh phù, bay thẳng ra ngoài cửa sổ, chớp mắt đã biến mất không thấy đâu. Anh rốt cuộc là người thế nào vậy? Không phải đã nói với cậu rồi sao? Tôi đến đây để đi học. Được rồi, anh đúng là trâu bò thật. Đi thôi, dẫn tôi đến bãi mồ đó tìm con tà túy kia tính sổ. Hả, cái gì? Ngay bây giờ á? Con nữ quỷ kia đã bị tôi thuyết phục rồi. Nếu trước khi trời sáng mà hắn không quay về, Nguyệt Lâm nhất định sẽ sinh nghi, rất có thể sẽ bỏ trốn. Muốn xử lý hắn thì phải ngay trong đêm nay, sẽ không nguy hiểm chứ? Chuyện nhỏ thôi. Cậu mà không đi thì biết đâu hắn sẽ tìm cậu trả thù. Đến lúc đó tôi cũng không quản đâu. Chiêu này đúng là hữu hiệu. Tiểu Mã tuy không dám quay lại nơi đó, nhưng càng sợ tà túy tìm tới mình nên đành đồng ý dẫn đường. Trên đường đi đêm, Tiểu Mã cuối cùng cũng trấn tĩnh lại đôi chút. Yếu ớt hỏi rằng nữ quỷ ban nãy đã bị anh giết rồi sao? Không, tôi chỉ đưa cô ta xuống âm ty thôi. Ý là sao? Nếu cô ta không chịu đi thì sao? Trước đó cô ta bị tà linh uy hiếp, nên vẫn có thể tha thứ. Vì vậy tôi đã viết cho cô ta một tấm trần tình phù. Phán quan sẽ không làm khó cô ta. Anh nói gì phán quan cũng nghe sao? Lời tôi nói phán quan sẽ không nghi ngờ. Anh đúng là trâu bò thật. Lúc trước anh trực tiếp thu con nữ linh đó, cũng chẳng hỏi thêm gì về lai lịch con tà túy kia mà đã liều lĩnh tới đây luôn. Nhờ đánh không lại thì sao? Đánh không lại thì chạy chứ sao? Hắn cũng đâu có phân thân được, cùng lắm chỉ bắt được một trong hai chúng ta. Nghe đến đây, Tiểu Mã đột ngột đứng sững lại, cúi đầu nhìn cặp đùi to như voi của mình. Biết rõ về khoản chạy trốn thì mình tuyệt đối không phải đối thủ. Vẻ mặt kinh hãi nhìn Tiểu ca, anh nói thật hay đùa vậy? 20 phút sau, hai người đi tới một ngọn đồi nhỏ. Chính là chỗ này. Đêm đó tôi đã bị mê ở đây suốt một đêm. Nghe vậy Tiểu ca cúi xuống nhìn theo. Bên dưới là một vùng trũng thấp, mồ mả dày đặc khắp nơi, cỏ dại mọc tùm, rõ ràng đã tồn tại nhiều năm rồi. Chính là ngôi mộ đó. Hôm đó tôi chính là bị ngôi mộ này mê hoặc. Tiểu ca nhìn theo hướng ngón tay Tiểu Mã chỉ. Anh ấy thấy một đụ mộ dựng giữa vùng trũng. Nhưng thứ thu hút sự chú ý của anh không phải là mố hoang, mà là cây hòe bên cạnh ngôi mộ. Tán cây khổng lồ như một cái đầu thò ra, che chở cho mồ hoang. Phía trước của mộ không xa còn có một vũng nước chi ết. Dưới ánh trăng phát ra ánh sáng u ám. Nơi này không muốn xảy ra chuyện cũng khó, thấy chưa? Xịt cái này vào mắt ở đó. Trong vòng 1 tiếng, cậu có thể nhìn thấy âm linh. Đây là thứ gì? Nước mắt trâu và cành lá cỏ thất tinh. Nước mắt trâu hôi lắm. Tôi xưa nay không dùng. Trong lúc nói chuyện Tiểu Mã nhận lấy cái chai, xịt vào cả hai mắt trái phải, rồi dụi mắt, căng thẳng nhìn quanh bốn phía. Nhìn một cái liền khiến cậu ta giật mình. Cái kia có phải theo hướng ánh mắt cậu ấy không? Tiểu ca nhìn thấy một bóng người mờ ảo, như bị dây thừng kéo đi vậy. Từ xa đi thẳng tới. Này, hắn đi tới rồi. Bớt lại nhảy đi, hắn là người không phải quỷ. Chỉ là bị dẫn hồn mà thôi. Trước hết xem hắn muốn làm gì. Cô gái kia như đang mộng du, cứ thế đi thẳng về phía trước. Cả vùng nước cũng không né tránh. Khi bóng người kia càng lúc càng gần hai người, lúc này mới phát hiện sau lưng hắn kéo theo một người phụ nữ tóc tai xõa sưởi. Trời ơi, thứ hắn kéo phía sau là cái gì vậy? Cậu ngoan ngoãn ở yên đây, tôi đi xử lý việc này. Trong chớp mắt cô gái đã tới trước cây huệ. Lúc này nữ quỷ sau lưng hắn đột nhiên đứng dậy, như rắn trườn vào cơ thể hắn. Ngay sau đó thân thể hắn cứng đờ, tháo thắt lưng, buộc thành một thòng lọng trên cành cây trong tầm tay. Tiếp đó không chút do dự thò đầu vào. Cô gái chỉ vì đi ngang nghĩa địa lúc nửa đêm, không ngờ lại chiêu dụ lệ quỷ nhập hồn treo cổ chính mình. May mà tôi kịp thời chạy tới, ra tay trấn áp nữ quỷ. Cao nhân tha mạng. Ta không dám nữa đâu. Nhìn cách ăn mặc của ngươi hẳn là người thời dân quốc. Chi ết mấy chục năm rồi phải không? Vì sao không đi đầu thai lại ở đây hại người? Tiểu nữ là bị gian nhân hãm hại, nhất thời hồ đồ nên lưu luyến nhân gian.
Xin cao nhân từ bi thương xót kẻ chi ết thảm như ta. Tha cho tiểu nữ một con đường sống. Trước điện Diêm Vương, thiện ác tự có phân xử. Kẻ hại ngươi không thoát khỏi nhân của báo ứng. Cho nên đó không phải là lý do để ngươi lưu lại nhân gian. Huống chi ngươi ở nhân gian mấy chục năm, không biết đã hại chi ết bao nhiêu người. Chuyện vừa rồi chính là ví dụ. Mau lấy ngân ti mà tiêu trừ nghiệp nợ rồi đi đi. Hu hu, xin cao nhân giơ cào đánh khẽ. Tiểu nữ nguyện làm trâu làm ngựa hầu hạ ngài. Tôi đâu có thiếu người kéo xe. Cần trâu ngựa làm gì? Hoa Lạc tiểu ca đứng không xa bên ngoài, hất ra một đạo phù ẩn dán lên trán nữ quỷ. Lập tức khiến thân ảnh nữ quỷ nhanh chóng nhạt dần. Cuối cùng biến mất không thấy đâu. Vậy là xong rồi sao? Tuy rằng bản thân rất mạnh, nhưng nữ quỷ có gần 100 năm tu 6 quỷ linh. Không nên yếu như vậy mới đúng. Ngay khi tiểu ca trăm mối vẫn không hiểu, hắn đột nhiên nhìn về vũng nước chi ét trước mộ đang khẽ lay động. Dường như đã hiểu ra điều gì đó. Xong rồi nữ quỷ cứ thế bị anh thu phục sao? Chẳng phải đã bảo cậu đừng xuống sao? He tôi xuống cứu cô gái này mà. Cô gái này trông xinh thật đó nha. Tiểu Trương, cậu còn chưa có bạn gái đúng không? Cậu xem cô gái này tốt biết bao nhiêu. Cậu cứu cô ấy, biết đâu cô ấy tỉnh lại sẽ lấy thân báo đáp đó. Nghĩ gì vậy, có thật không? Trên tivi chẳng phải toàn diễn như thế sao? He, không thì lúc đó cậu nói với cô ấy là tôi cứu cũng được. Tiểu ca lười để ý tới hắn, nhanh bước tới bên cạnh cô gái, sau đó lấy ra một lá minh thần phù dán lên người cô ấy. Lúc này cô ấy mới từ từ tỉnh lại. Tôi bị làm sao vậy? Đây là đâu? Vừa rồi cô bị quỷ nhập thân, suýt nữa thì treo cổ tự vẫn. Nếu không phải Tiểu Trương kịp thời tới nơi, giờ cô đã là một cái xác rồi. Nghe Tiểu Mã giải thích, cô gái lúc này mới hiểu ra chuyện gì, biểu cảm có phần đờ đẫn, với ánh mắt nửa tin nửa ngờ nhìn Tiểu ca đang ngồi xổm bên ao nước. Những gì anh ta nói là thật sao? Là anh đã cứu tôi ư? Tiểu ca không đáp, chỉ ngồi xổm trước vũng nước chi ét lặng lẽ nhìn. Rõ ràng là nước chi ét, nhưng lúc này lại khẽ lay động, có thể thấy từng gợn sóng nước không ngừng dâng lên. Anh nhìn vũng nước này làm gì vậy? Tiểu ca không nói gì, vươn tay chấm một ít nước rồi nếm thử. Lập tức cau chặt mày. Anh bị điên rồi à? Khát thì nói một tiếng, tôi đi mua nước cho anh. Đâu cần phải uống thứ nước này chứ. Tiểu ca không đáp lời, chỉ tự mình nói. Thì ra là vậy, tu 6 của nữ quỷ đều bị áo nước này hút mất. Bảo sao lại yếu như thế? Tiểu Mã thấy Tiểu ca lẩm bẩm một mình, hiếu kỳ ghé sát lại gần ao nước. Nhưng điều khiến cậu không ngờ tới là từ trong ao nước thò ra một bàn tay to, túm lấy tóc cậu kéo mạnh xuống dưới. Mắt thấy cậu sắp bị chìm xuống đáy nước, Tiểu ca nhanh tay lẹ mắt, nhắm chuẩn vị trí một mũi đâm thẳng xuống nước. Thứ đó lúc này mới buông tay. Vậy thứ đó là cái gì? Chỉ là một xác chi ét bị chi ét đuổi dưới nước mà thôi, là loại xác chi ét gì chứ? Đúng là xui xẻo chi ét tiệt. Tôi đã bảo đừng cản mà. Cậu cứ nhất quyết cản, còn nói là chuyện nhỏ như con thỏ. Tiểu ca nhìn bộ dạng nhếch nhác đầy bùn nước của cậu, thông cảm lắc đầu. Con cô gái được cứu lúc trước cũng bước tới, lo lắng nói rằng nơi này thật sự có ma sao. Giờ phải làm sao đây? Kéo nó lên rồi GS là được. Nhưng nó ở dưới nước mà. GS kiểu gì nhảy xuống bắt à? Nước thổi thế kia, chỉ có mèo ngu mới xuống. Nói rồi Tiểu ca đột nhiên quay đầu lại, cười gian ra nhìn chằm chằm Tiểu Mã. Nhìn tôi làm gì? Tôi không đi đâu. Tôi đâu có biết pháp thuật. Xuống đó còn chưa đủ cho nó ăn nữa. Đánh chi ét tôi cũng không đi. Tôi có cách để nó không hại được cậu. Chỉ cần để nó bắt được cậu, tôi không làm đấu nước thổi thế này. Đánh chi ét tôi cũng không xuống. Việc lớn thế này có thể tích âm đức đó biết không? Âm đức tích đủ nhiều, kiếp sau nói không chừng cậu được đầu thai làm người gầy. Tôi thà làm mập 8 kiếp cũng không xuống. Nói nghe hay lắm. Sao anh không tự xuống đi? Nghe vậy Tiểu ca lập tức cạn lời. Tên mập chi ét tiệt này tuy đầu óc không cao, nhưng cũng chưa ngu tới mức nhảy xuống hồ nước. Không còn cách nào khác đành phải hy sinh chút chi phí vậy. Trong chớp mắt Tiểu ca lấy ra một chai rượu hùng hoàng, đau lòng đổ hết toàn bộ vào vũng nước. Đó là thứ gì vậy? Hùng hoàng là một loại dược liệu. Có phải là rượu hùng hoàng pháp hải cho Bạch Tố Trinh uống không? Uống xong là biến thành rắn ấy. Người uống là Hứa Tiên, không phải pháp hải. Đại sư tiếp theo phải làm sao? Cho một lát không chịu nổi thì tự nó sẽ lên thôi. Đơn giản vậy là có thể dụ nó lên sao? Thế sao anh còn bắt tôi xuống? Hùng hoàng đắt lắm đó. Tôi chẳng phải muốn tiết kiệm tiền sao? Mẹ kiếp, vậy tôi thả mua một bao mì còn hơn. Đang nói chuyện thì hồ nước trước mặt mấy người đột nhiên sôi lên như nồi nước. Từng đợt bọt nước bắn tung tóe, mọi người lùi lại. Nó lại lên rồi. Tiểu ca vừa dứt lời, hồ nước bỗng vang lên một tiếng âm. Một nữ tử tóc tai bù xù lao vọt ra, nhắm thẳng Tiểu ca đánh tới.
Tiểu ca biến sắc vội vàng rút thanh kiếm gỗ đâm thẳng lên, nhưng điều khiến anh kinh ngạc là thanh kiếm gỗ lại bị nữ thi thể giữ chặt. Không gây tổn thương được chút nào, nó lại có thể đối kháng với pháp khí. Quả nhiên không đơn giản. Đúng lúc này, chân tiểu ca bỗng trượt một cái, ngã ngửa ra sau, cứ như vậy một người một xác dính chặt lấy nhau. Không phải chứ Tiểu Trương khẩu vị nặng thế à? Lại còn ôm cả thi thể vào lòng. Nói nhảm nhí cái gì vậy? Cậu có thể im lặng một chút không? Bị thân thể nữ thi đè lên, tiểu ca vô cùng khó chịu. Càng chi ếch người hơn là Thủy Thi lại cúi đầu sát lại gần, há miệng ra định cắn anh. Tiểu ca biết rõ một khi bị cắn trúng thì mình cũng không chịu nổi, nhưng lúc này toàn thân anh không thể nhúc nhích. Dù có bản lĩnh lớn đến đâu cũng không thi triển được. Ngay trong khoảnh khắc nguy cấp, anh cắn rách đầu lưỡi, phun một ngụm máu đầu lưỡi vào miệng nữ thi. Chuẩn xác trúng đích, Thủy Thi lập tức run rẩy toàn thân. Ngay sau đó bùm một tiếng, thân thể đột nhiên nổ tung. Tiểu Trương giỏi thật đó. Con quỷ lợi hại thế mà bị anh hạ gục trong chớp mắt. Chẳng phải chỉ là chuyện nhỏ thôi sao? Sao rồi cô em không bị dọa sợ chứ? Không có. Đa tạ pháp sư cứu mạng. Đừng gọi tôi là đạo trưởng, tôi tên là Trương Thiệu Dương. Cô cứ gọi tôi là anh Thiệu Dương là được. Trời ơi, thái độ đổi nhanh thật đấy. Lúc nãy còn một bộ dáng mây bay nước chảy, cao nhân đạo mạo nghiêm chỉnh. Hay nói chuyện với gái là lập tức lộ bản chất liền phì. Vâng anh Thiệu Dương, em tên là Chu Tĩnh Như. Tĩnh Như à? Tên hay thật đấy. Gì cơ, em là Chu Tĩnh Như sao? Em học học viện ngoại ngữ đúng không? Ba em là ông trùm bất động sản lớn nhất tỉnh Giang Nam. Chu Minh đúng không? Có vấn đề gì sao? Anh Thiệu Dương, giờ muộn thế này chắc không về trường được nữa. Hay là tới khách sạn gần đây nghỉ tạm một đêm nhé. Được thôi, nửa tiếng sau, mọi người cùng tới khách sạn. Sau khi Chu Tĩnh Như làm xong thủ tục nhận phòng, cô ấy đột nhiên kích động nói với tiểu ca anh Thiệu Dương. Hôm nay anh thật sự khiến em mở mang tầm mắt. Không chỉ thấy ma mà còn thấy đạo sĩ bắt ma. Hơn nữa anh còn trẻ hơn đạo sĩ trên tivi rất nhiều. Cũng đẹp trai hơn nhiều. Nghe vậy, tiểu ca lập tức lâng lâng trong lòng, nhất thời kích động. Lại từ bao lâu lấy ra một mặt dây chuyền đưa cho cô. Tặng em một lá bùa hộ thân đã khai quang, có thể khiến mấy loại quỷ quái thông thường không dám lại gần em. Cảm ơn anh Thiệu Dương. Lá bùa này chắc đắt lắm nhỉ? Trên nồi bán cho khách hành hương đều là 2.000. Anh với Tĩnh Như muội có duyên. Hay tặng miễn phí cho em. Vì tán gái đúng là chịu chơi thật. Vậy thì cảm ơn anh Thiệu Dương nhé. À đúng rồi, nghe mọi người nói lúc này em tháo thắt lưng định tự sát. Quần em bị tuột xuống đúng không? Mê mơ em muốn hỏi là ai đã mặc lại quần cho em vậy? Cuối cùng cũng hỏi tới chuyện này rồi sao? Tiểu ca ho khan 2 tiếng đang định giải thích, lại bị tiểu mã giành trước là Tiểu Trương đó. Nói ra thì cũng ngại lắm. Lúc đó quần em tụt xuống tận cổ chân rồi. Em đừng nhìn anh như thế. Lúc đó anh đứng xa lắm. Trời tối anh chẳng nhìn thấy gì cả. Là Tiểu Trương rất dịu dàng giúp em mặc lại quần. Còn thắt lại thắt lưng nữa, em đừng nghe anh ta nói bậy. Quần em không tuột nhiều đến vậy, chỉ lộ ra một chút thôi. Một chút thôi mà, loại chuyện này càng giải thích càng đen. Chu Tĩnh Như đỏ mặt cúi đầu xuống. Một lúc sau cô lại ngẩng đầu lên, mỉm cười nhẹ với tiểu ca. Không sao đâu anh Thiệu Dương, là vì cứu em mà. Cho dù thật sự có thấy gì đó cũng không sao cả. Anh Thiệu Dương, em mệt rồi, em về nghỉ trước đây. Nói xong Chu Tĩnh Như rời đi. Tiểu ca và tiểu mạ cũng về phòng riêng của mình. Ngay khi tiểu ca chuẩn bị lên giường ngủ, trong phòng anh đột nhiên vang lên tiếng gõ cửa. Chẳng lẽ là Chu Tĩnh Như sao? Tiểu ca mang theo tâm trạng kích động bước tới. Ngay khoảnh khắc mở cửa, tâm trạng lập tức rơi xuống đáy. Nửa đêm không ngủ, đến nhìn tôi làm gì? Cứu mạng Tiểu Trương, phòng tôi có ma. Người đàn ông chỉ vì thuê một phòng khách sạn. Nửa đêm bên giường lại xuất hiện một người phụ nữ tóc tai bù xù, trừng mắt nhìn chằm chằm vào anh ta, dọa đến mức táo cũng ướt hết. Bị dọa đến hồn bay phách lạc, anh ta vội vàng tìm tôi. Cứu mạng Tiểu Trương, phòng tôi có ma. Không phải chứ, lại có ma nữa à? Là thật đó, vừa nãy tôi nằm trên giường luôn cảm giác có người nhìn mình. Thậm chí còn thổi hơi vào sau gáy tôi. Cậu không phải là tối nay gặp nhiều ma quá, nên thần kinh quá nhạy cảm rồi chứ? Không phải. Cảm giác đó rất chân thật. Nếu cậu không tin thì sang phòng tôi ngủ thử xem. Tiểu mã không nói nhiều lời, kéo tiểu ca thẳng về phòng mình.
Tiểu ca bị hành hạ suốt một đêm cũng mệt rã rời. Chẳng bao lâu sau cũng ngủ thiếp đi, căn phòng chìm vào tĩnh lặng chi át chóc. Thế nhưng đúng lúc này, bức tranh sơn dầu đầu giường đột nhiên xuất hiện thêm một người. Nhớ mày đi trên con đường nhỏ ven biển, liếc trái nhìn phải, vừa đi vừa dừng. Tiểu Trương cậu cũng tới rồi à? Nước ở đây không tệ đâu. Có muốn xuống bơi không? Bơi cái đầu cậu biết đây là chỗ nào không hả? Đây là trong mơ đó. Giấc mơ mà chân thật thế này, sao có thể là mơ được chứ? Mộng cảnh vốn dĩ là rất chân thật. Không tin thì cậu trả lời tôi mấy câu hỏi. Thứ nhất, đây là nơi nào? Thứ hai, cậu đến đây bằng cách nào? Đúng rồi. Đây là chỗ nào nhỉ? Tôi hình như chưa từng tới đây. Tôi đến bằng cách nào? Tôi thật sự không nhớ nổi. Đúng vậy, người đang mơ nếu không ai nhắc nhở thì căn bản sẽ không suy nghĩ đến những vấn đề này, cứ tưởng mình đang ở trong thế giới thật. Nhưng dù mộng cảnh có chân thật đến đâu, vẫn luôn tồn tại những lỗ hổng không thể vá lại. Cậu thử nhớ lại xem gần đây mình đã làm những gì. Nhưng tôi nhớ là tắm xong rồi ngủ cùng cậu trong phòng mà. Sao chúng ta lại ở đây được? Chẳng lẽ thật sự là đang mơ sao? Đúng vậy, hai chúng ta đã tiến vào cùng một giấc mơ. Không đúng, sao cậu biết đây là mơ? Có thể đừng hỏi mấy câu ngu ngốc như vậy được không? Tôi biết chứ. Nếu đến chuyện này còn không biết, thì sớm đã không biết bị tiểu quỷ hại chi ết bao nhiêu lần rồi. Vậy thân thể chúng ta bây giờ đang làm gì? Dĩ nhiên là vẫn đang ngủ rồi. Thế giờ chúng ta phải làm sao? Tôi cũng không biết. Thông thường mà nói, con người một khi nhận ra mình đang mơ thì sẽ lập tức tỉnh lại. Nhưng chúng ta lại không tỉnh. Hơn nữa hai chúng ta còn ở chung một giấc mơ. Chuyện này thật quá kỳ lạ. Vậy đừng nghĩ nữa. Rồi cũng sẽ có người gọi chúng ta tỉnh dậy thôi. Nước ở đây thật trong. Tôi phải xuống chơi thử mới được. Coi như đã từng đi môn đắp một lần. Vừa nói xong, Tiểu Mã đã ôm một tiếng nhảy xuống nước. Tiểu Trương, đã là mơ rồi. Nếu tôi chi hết đuối ở đây thì chắc không sao đâu nhỉ. Biết đâu lại tỉnh luôn. Làm gì có chuyện tốt như vậy. Cậu mau lên đây. Thế nhưng lời của Tiểu ca vừa dứt, sau lưng Tiểu Mã bỗng xuất hiện một con sóng lớn ấp tới, cuốn anh ta vào trong nước. Biến mất không thấy đâu. Anh hỏng rồi. Lần đầu đối mặt với tình huống như vậy, ngay cả Tiểu ca cũng không có cách nào, chỉ có thể sốt ruột xoay vòng vòng. Lúc này anh chợt nghĩ ra, mình và Tiểu Mã có lẽ đã bị thứ tà thuật nào đó nhốt trong mộng cảnh. Đối phó với tà thuật thì anh vẫn có cách. Ngay lập tức cắn vỡ đầu lưỡi. Trương Thiểu Dương lập tức giật mình tỉnh lại. Nhưng lúc này Tiểu Mã còn nguy cấp hơn. Chỉ thấy tứ chi anh ta mềm nhũn, sắc mặt tái xanh, một bộ dạng như sắp ngạt thở. Thấy vậy Tiểu ca lập tức quyết đoán, rạch ngón tay giữa ấn lên ấn đường của Tiểu Mã. Tiểu Mã lúc này mới á lên một tiếng, đau đớn bật ngồi dậy. Suýt nữa thì nghẹt chi ét tôi rồi. Tôi nói không sai chứ? Chi ét đuổi trong mơ thì sẽ tỉnh lại. Cậu biết cái gì? Nếu không phải tôi cứu cậu, thì lúc này cậu đã chi ét thật rồi đó. Cái gì mà chi ét trong mơ? Thì ngoài đời cũng sẽ chi ét. Vì sao lại như vậy thì tôi không biết. Nhưng có thể khẳng định là một loại tà thuật nào đó. Tiểu ca còn đang nói, thì Tiểu Mã đột nhiên hét lên một tiếng, chỉ vào một bức tranh run giọng nói Tiểu Trương. Đây chẳng phải là nơi lúc nãy chúng ta mơ thấy sao? Nghe vậy, Tiểu ca vội vàng tiến lại gần, từng tấc kiểm tra bức tranh sơn dầu. Khi tìm được vị trí trong giấc mơ, anh bất ngờ phát hiện một vệt mứu tỏa ra tà khí nhàn nhạt. Không ngờ lại là tà linh gây ra. Chuyện này hơi rắc rối rồi. Tà linh là gì? Những thứ người ta gọi chung là quỷ quái. Được chia thành quỷ, yêu và tà linh 4 loại. Tà linh là vật hóa sinh, là loại sinh vật thứ tư, ngoài thai sinh, noãn sinh và thấp sinh. Nguyên nhân hình thành có rất nhiều. Ví dụ như một con bù nhìn rơm, nếu cắm ở nơi có âm khí rất nặng, lâu ngày sẽ hình thành tà linh. Ngọc khí trên người người chi ét hấp thụ tử khí lâu ngày, cũng sẽ hình thành tà linh. Vậy bây giờ phải làm sao? Cậu có cách nào tìm ra nó không? Tà linh đến đi vô tung rất khó tìm. Đợi tôi về rồi đến miếu thổ địa hỏi thử xem. Cái gì? Ngay cả cậu cũng không có cách sao? Hay là chúng ta mau quay về trường đi? Khách sạn này tôi không muốn ở thêm một khắc nào nữa. Được thôi, nửa tiếng sau, hai người quay về ký túc xá đại học. Nhưng vừa bước vào cửa, Tiểu ca đã thấy một cô gái ấn đường đen xì ngồi trên giường trò chuyện. Cô gái này có gì đó không ổn. Giới thiệu một chút, anh em này là người mới tới, tên là Trương Thiểu Dương. Đây là Lý Đô, cũng là người cùng phòng với bọn tôi. Đây là bạn gái cậu ấy, Lệ Lệ, chào cô. Tôi thấy ấn đường cô phát đen, trên người bị âm khí bao phủ. Gần đây cô, có phải đã đến nơi nào đó không bình thường không? Bài nói này của anh, sao giống mấy tay giang hồ thuật sĩ trên TV dùng để lừa người vậy?
Anh còn định xem tướng cho tôi nữa à? Xem tướng thì không cần, cô mang theo bùa phúc lộc này bên người, có lẽ có thể giữ được một mạng cho cô. Bao nhiêu tiền? Trên núi bán 500 tệ. Chúng ta cũng coi như người một nhà, không lấy tiền cô nữa. Chuyện này khiến Lý Đô mất mặt. Anh ta đứng dậy nói với Hà Lệ Lệ, đi thôi, đi ăn cơm. Sau khi Lý Đô rời đi, Hà Lệ Lệ đứng dậy mỉm cười với Tiểu Ca. Muốn theo đuổi tôi thì nói thẳng đi, nhưng tôi đã có bạn trai rồi, không phải gu của anh đâu. Hôm khác tôi giới thiệu cho anh một người nhé. Tôi đi trước đây. Tôi theo đuổi cô, khi nào tôi nói muốn theo đuổi cô chứ? Mẹ kiếp, người này cũng quá tự đa tình rồi đi. Thôi được rồi, vẫn nên đi tìm vị sư huynh ngoại môn kia trước, nhanh chóng nhận chút việc làm kiếm tiền. Tiền xe cộ với ăn uống dọc đường. 1.000 tệ sư phụ cho gần như tiêu hết rồi. Nghĩ tới đây Tiểu Ca lấy ra một mảnh giấy. Đưa cho Tiểu Mã. Giúp tôi xem chỗ này ở đâu. Đây là khu nhà cũ ở phía nam ngoại ông. Rất khó tìm. Cậu tới chỗ này làm gì? Một vị sư huynh ngoại môn của tôi sống ở đây. Tôi tới tìm anh ấy. Không có số điện thoại sao? Không có, chỉ để lại địa chỉ này. Vậy thì cậu chỉ có thể cầu mong anh ta chưa chuyển nhà. Và khu đó chưa bị giải tỏa. Đừng nói nhảm nữa, mau dẫn tôi đi. 1 giờ sau, hai người tới phía nam ngoại ông, hỏi han khắp các ngõ ngách suốt nửa ngày. Cuối cùng mới tìm được mục tiêu trong một con hẻm cũ. Sư huynh, cuối cùng cũng tìm được huynh rồi. Tiểu sư đệ, sao đệ lại xuống núi? Sư phụ bảo đệ xuống núi rèn luyện. Bây giờ trong túi có hơi túng thiếu. Tới chỗ sư huynh xem có nhận được việc gì không. Đệ tới đúng lúc lắm. Gần đây có một vụ việc một mình huynh không nhận nổi, đang định tìm người hợp tác. Tiểu sư đệ chắc chắn không có vấn đề gì. Nghe vậy Tiểu Ca sững người. Vị sư huynh này tuy là đệ tử ngoại môn, nhưng cũng đã học qua một số thuật pháp của Huyền Thanh Sơn. Ngay cả anh ta còn không giải quyết được, chắc chắn không phải quỷ yêu tầm thường. Vội vàng hỏi là thứ gì? Là ma gì? Lại là ma sao? Đúng vậy, bắt đầu từ tháng trước, trong hầm tránh không bỏ hoang liên tục có người vô gia cư chi ép thảm bên trong, mỗi người đều bị gặm nát đầu. Náo tùy bị hút sạch, hiện tại đã bị phía chính quyền phong tỏa. Tiểu sư đệ, nếu đệ có hứng thú, hai ta đi kiếm một mẻ thế nào? Có tiền kiếm không? Chắc chắn là có, tiền công do phía chính quyền trả nghe nói là 50.000 tệ. Đi, làm nó luôn. Nửa giờ sau, mọi người tới bên ngoài hầm tránh không. Cửa hang còn có 4 người canh gác. Thấy 3 người lão Quách tới, liền có một người bước lên đón. Chào Quách sư phụ, cấp trên đã gọi điện báo rồi. Các vị bây giờ vào trong luôn sao? Đúng, vào ngay bây giờ. Quách sư phụ có cần bọn tôi đi cùng không? Không cần, chúng tôi tự xử được. Vậy được. Cẩn thận ác quỷ, vừa vào trong hang, nhiệt độ lập tức giảm xuống mấy độ. Lão Quách cầm đèn pin đi phía trước. Con Tiểu Ca thì châm một cây trúc trường minh. Đưa cho Tiểu Mã, không phải đã có đèn pin rồi sao? Đốt nến làm gì? Đây là trúc trường minh. Bên trong có thêm bột cỏ thất tinh, có thể dò xét âm khí. Đang nói thì Tiểu Ca đột nhiên phát hiện ngọn lửa trúc trường minh cháy đen mà ánh xanh. Lập tức nhíu mày nói, sư huynh, ở đây không chỉ có cương thi, mà còn có lệ quỷ, nhìn ra bằng cách nào? Lửa đen đại diện cho thi khí, lửa xanh đại diện cho quỷ khí. Cậu có thể yên chút được không? Đừng hỏi nữa. Thế nhưng lời Tiểu Ca vừa dứt thì gió âm nổi lên. Cây trúc trường minh trong tay Tiểu Mã đột nhiên tắt ngúm, khiến Tiểu Ca trong lòng kinh hãi. Có thể làm trúc trường minh tắt, nhất định là có lệ quỷ tới gần. Mọi người cẩn thận. Lệ quỷ tới rồi.